đến đây để mình ăn đâu. Cái đây có thể mình ngồi mình uống nước, mình trò chuyện mà cái không khí nó cũng rất là thoải mái, nó rộng, nó thoáng lắm, mà cái giới trẻ rất là thích luôn, lúc nào cũng đông lắm. Mình đi Ngồi ngoài cũng được nè. dạ, tại nó hơi nắng. Buổi tối tối ra ngồi giấc mát mùa hè. Với đây mình tranh thủ mình đi giờ này á là chưa có tuổi trẻ ra, còn khoảng 6, 7, 8 giờ á là bắt đầu mình phải xếp hàng đó nha. Cách này rất là lâu, cái này là có thể nó mở đến là 11 giờ đêm, cho nên giới trẻ rất là thích. Có thể ra đây ngồi trò chuyện uống nước cũng ok lắm, thử nha. Món này món nước dừa garlic à. Garlic noodle with second dip. Còn cái của bên kia là kimchi fried rice. Yeah. Đây, mặt cái này là khoai môn nè. Còn cái kia là matcha, trà xanh. Nhìn cũng ngon, hấp dẫn. Bạn trước đi, múc trước đi. Cho bạn trước đây, chụp thì chụp. Kim chi. Thank you. Rồi lúc lắc thấy ngon. Cái này gọi là mì xào tỏi với lại bò lúc lắc. Rồi lúc lắc thì được rồi, không có được. Nếu như thịt bò được lại thường thôi. Mì ngon. Đi ăn cái này trước tiệm nào rồi phải không? Ăn thử trước ở trên tiệm ở trên gần chỗ làm. Cũng tiệm này luôn hả? Món này luôn hả? Món này món kimchi fried rice là ăn chia. Rồi ăn nó đỡ ngán, mỗi người đừng nữa. Cái gì nó quá nhiều á. Nếu mà mình ăn thì đương nhiên phải dáng ăn thôi, nhưng không được thưởng thức hai món. Thế đấy. Mình
thử cái trà xanh nè, sữa trà xanh đó, thử cái loại dừa đó, không phải là chao gì. Ngon, thử cái này luôn hả? Thử rồi. Nhà mình uống cá không? Khoai môn. Khoai môn cháu ok. Cái vị ok. Cái vị nói chung là chỉ nghe mùi sữa thôi à.